Chào mừng các bạn đến với Oplae, chương trình học tiếng Anh trên đài phát thanh do Đài Tiếng Nói Việt Nam và Hội đồng Anh phối hợp thực hiện. Tôi là Cẩm Thi. Thông qua các đoạn hội thoại, các bạn sẽ hiểu thêm về hoạt động của nhân viên và hành khách của hãng hàng không giá rẻ có trụ sở tại thành phố Freeport. Trong bài học trước, các bạn đã biết nhà đầu tư Mark Henry đã tới Freeport để tham gia buổi họp báo công bố việc xây dựng một khách sạn lớn trên bãi biển phía Tây xinh đẹp. Do không thể tới đó bằng taxi, nên ông này đã đến văn phòng để yêu cầu mọi người tìm cách khác đưa ông ấy đến buổi họp báo. Và câu chuyện xảy ra như sau. Anyway, what are you going to do about it? About what exactly? How are you going to get me to the press conference? I can take you on my moped, if you like. What? Well, it's just an idea. You have got to be joking. I can weave in and out of the traffic, you see. We'll be there in no time. You can't be serious. Well, how else are you going to get there on time? She's got a point, Mr. McHenry. Come on, Mr. McHenry. There's no time to lose. Are you serious? Oh, I can't believe this is happening. You drive nice and carefully. I don't trust these things. And you sit still and be quiet. Mr. McHenry, I said sit still. Như vậy là ông Mark Henry đã đến buổi họp báo trên chiếc xe máy của Pavi và dường như ông ta không vui vì điều này. Đoạn hội thoại đầu tiên trong bài học hôm nay diễn ra tại buổi họp báo. Tại đây cũng có mặt cơ trưởng và đối tác kinh doanh, cô Sophia. Một đám đông lớn biểu tình đang hô thật to. Save our beach! Save our beach! Hãy cứu lấy bãi biển của chúng ta! Hãy cứu lấy bãi biển của chúng ta! Sophia nói với cơ trưởng. Well, Captain, this is our nightmare scenario. Ồ, ngài cơ trưởng, đây quả là ác mộng với chúng ta. Cô tiếp tục nói. This is exactly what we were trying to avoid. Đây chính là những gì chúng ta đang muốn tránh. Và câu hỏi đầu tiên là Sophia muốn tránh cái gì? Vừa lúc đó, Kenjay lái taxi tới, anh ấy nói. I thought I'd better tell you that I wasn't able to pick up Mr. McHenry. Tôi nghĩ lẽ ra tôi nên nói với cô là tôi không thể đón ông Mark Henry được. Sophia giận dữ và nói với cơ trưởng. You'll pay for this. Ông phải trả giá vì chuyện này. Nhưng cơ trưởng đã có ý tưởng giải quyết vấn đề này. Ông ấy gợi ý gì vậy? Và rồi lúc đó Pavi và ông Mark Henry đã tới trên chiếc xe máy của Pavi. Chuyện gì xảy ra với họ ở cuối đoạn hội thoại? Mời các bạn cùng nghe và tìm câu trả lời nhé. Well, Captain, this is the nightmare scenario. This is exactly what we were trying to avoid. Mr. McHenry hates any kind of protest or demonstration. I'm so sorry, Sophia, but you have to believe this had nothing to do with us. So you say, Captain. Anyway, where is Mr. McHenry? The press conference is due to start in 5 minutes. I thought you said he hated being late. No, he'll be here, don't worry. Yes, I think that might be him now. That looks like Kenjay's cab. Hello, Captain. Hello, Kenjay. I thought I'd better tell you that I wasn't able to pick up Mr. McHenry. What? I was heading towards the airport when I got stuck in traffic just down the road. So I called him and told him to go to the office. I'm sure Betsy will sort something out. No, I don't believe this, you idiot. I told you how important this was. I'm sorry. There was nothing I could do. This is Freeport. You'll pay for this, Captain. Oh, well, why don't we just delay the start of the press conference by a few minutes? Oh, there's no need. Look, here he comes now. Where? That's him, isn't it, over there? Yes, it is. Oh, on the back of Pavi's moped. You're joking. Oh, my word. Officer! Officer! Yes, madam? That's Mr. McHenry on that moped. Can you let him through? Very well. Stand back, please. Stand back. Oh, no. They've got eggs. Stop that. Stop that. Oh. Hey, what's going on? Oh, what are you doing? Stop that. Don't throw eggs at me. I've got nothing to do with this. Vậy tại sao Sophia lại nghĩ đây là một tình huống ác mộng? Cô nói. Mr. McHenry hates any kind of protest or demonstration.
Ông McHenry ghét các loại phản đối hay biểu tình. Và Sophia lâm vào tình trạng tồi tệ hơn bao giờ hết khi cô biết Kenjay đã không đón được ông McHenry từ sân bay về đây, như đã thu xếp từ trước. Cô nói với Kenjay, I don't believe this. You idiot. I told you how important this was. tôi không tin được chuyện này, đồ ngốc. Tôi đã bảo anh việc này quan trọng đến mức nào mà, nhưng lúc đó, cơ trưởng đã gợi ý giải quyết vấn đề này như thế nào. Ông ấy nói, Why don't we just delay the start of the press conference by a few minutes? sao chúng ta không hoãn buổi họp báo muộn vài phút? Nhưng chuyện đó hóa ra không cần thiết, vì vào đúng lúc đó thì ông McHenry xuất hiện đằng sau xe máy của Pavi. Và chuyện gì xảy ra với họ ở đoạn cuối? Các bạn cũng nghe thấy đám đông hò hét, và rồi cơ trưởng nói, Oh no, they've got eggs. ôi không, họ có trứng kìa. Và cảnh thoại kết thúc khi ông McHenry và Pavi bị đám đông những người biểu tình giận dữ ném trứng vào họ. Hãy nghe Opera nếu bạn muốn nâng cao kỹ năng nghe nói tiếng Anh cùng với người bản xứ. Tiếp theo là cảnh cơ trưởng và Vinny tại buổi họp báo. Sophia trình bày kế hoạch kinh doanh hết sức buồn tẻ, và cơ trưởng đã ngủ thiếp đi. Vinny bảo ông ấy, Captain, wake up. cơ trưởng dậy đi. You were snoring. Ông đang ngáy đấy. Nhưng rồi buổi họp báo cũng đến phần họ quan tâm. Vinny nói, I think they're just coming to it now. tôi nghĩ họ đang nói đến phần ấy rồi. Rồi thì Sophia đưa micro cho ông McHenry. Ông ấy nói, As I'm sure you can imagine, one of our key decisions has been the choice of partner airline. tôi chắc là quý vị cũng đã tưởng tượng ra, một trong những quyết định chủ chốt của chúng tôi là lựa chọn đối tác hàng không. Nhưng điều ngạc nhiên trong câu nói của ông McHenry là gì? Ngoài ra còn một câu hỏi nữa. Điều gì xảy ra với cơ trưởng ở phần cuối cảnh này? Các bạn hãy tìm câu trả lời sau khi nghe đoạn hội thoại sau đây nhé. Moving on. The feasibility study undertaken by Boris Mayo and partners indicated that the 10% increase in footfall in the public areas would have an income positive effect on P&L. Sorry, did I fall asleep? You were snoring. Along the key It's going on rather a long time. Well, that brings me to the end of the financial report. And so I'll hand back to Mr. McHenry, who's got some more news about some of the partners we'll be working I think they're coming to it now, Captain. Ah, excellent. Thank you, Sophia. As I'm sure you can imagine, one of our key decisions has been the choice of partner airline. How people get to Sunshine City is very much a part of the whole experience. Yes, this is it. And so, after a great deal of consultation and much careful thought, we have decided that Freeport Sunshine City's partner airline will be Hartlaub Air. What? Hartlaub What did he say? He said the partner airline was Hartlaub Air. But we're the partner airline. Well, he said it was Hartlaub Air. What on earth's going on? Excuse me? Excuse me? I think there's been a mistake. Can you sit down, please, sir? Yeah, but he just said that the partner airline was Hartlaub Air. Can you please sit down? There will be time for questions at the end. I think you're fine. It should be Obler Air, the partner airline. Security, could you escort this gentleman from the building, please? Security! Come this way, please, sir. But it should be Obler Air. It should be Obler Air. Và điều ngạc nhiên trong câu nói của ông McHenry về đối tác hàng không là gì? The partner airline isn't Obler Air. Đúng vậy, đối tác hàng không không phải là hãng Opla Air, ông McHenry nói. And so, after a great deal of consultation and much careful thought, we have decided that Freeport Sunshine City's partner airline will be Hartlaub Air. Vậy là sau rất nhiều tư vấn và suy nghĩ cẩn trọng, chúng tôi đã quyết định là đối tác hàng không của thành phố Freeport đầy nắng sẽ là hãng hàng không Hartlaub Air. Cơ trưởng ngạc nhiên và hét lên. Excuse me, I think there's been a mistake. Xin lỗi, tôi nghĩ đã có sai sót. Bởi vì tất nhiên đã có thỏa thuận là hãng hàng không Opla Air sẽ là hãng hàng không đối tác. Và điều gì xảy ra đối với cơ trưởng ở cuối cảnh này? Sophia nói. Security,
Could you escort this gentleman from the building, please? Nhân viên an ninh, xin hãy đưa ngài này ra khỏi khu vực tòa nhà. Và cơ trưởng bị nhân viên an ninh đưa ra khỏi buổi họp báo. Khi rời đi, ông ấy hét to. But it should be Obla Air. It should be Obla Air. Phải là hãng hàng không Obla Air. Phải là hãng hàng không Obla Air. Vậy tương lai của hãng hàng không Obla Air sẽ thế nào? Các bạn sẽ được tìm hiểu trong buổi học tiếp theo. Hãy nghe Obla Air nếu bạn muốn nâng cao kỹ năng nghe nói tiếng Anh cùng với người bản xứ. Chương trình được phát sóng vào lúc 13 giờ và 23 giờ các ngày thứ ba và thứ năm hàng tuần trên hệ VV2 Đài Tiếng nói Việt Nam. Bây giờ, chúng tôi xin nhắc lại một vài điểm đáng lưu ý trong bài học hôm nay. Mời các bạn nghe lại đoạn hội thoại đầu tiên. Cơ trưởng đã dùng cách nói nào để nói? Ông không phải là người đáng trách vì cuộc biểu tình bên ngoài cuộc họp báo. Well, Captain, this is the nightmare scenario. This is exactly what we were trying to avoid. Mr. McHenry hates any kind of protest or demonstration. I'm so sorry, Sophia, but you have to believe this had nothing to do with us. So you say, Captain. Cơ trưởng đã nói. This had nothing to do with us. Chuyện ấy không có gì liên quan đến chúng tôi. You have to believe this had nothing to do with us. Cô phải tin rằng chuyện ấy không có gì liên quan đến chúng tôi. Trong đoạn trích sau, Ken Jay nói anh ta cũng không đáng bị trách vì không đón được ông McHenry ở sân bay. Anh ấy sử dụng cách diễn đạt nào vậy? No, I don't believe this, you idiot! I told you how important this was. I'm sorry. There's nothing I could do. This is Freeport. Cách diễn đạt mà Ken Jay đã sử dụng là There was nothing I could do. Tôi chẳng thể làm gì được. I'm sorry, but there was nothing I could do. Tôi rất tiếc, nhưng tôi chẳng thể làm gì được. Bây giờ, chúng ta nghe lại một phần câu chuyện ngày hôm nay một lần nữa nhé. And so I'll hand back to Mr. McHenry, who's got some more news about some of the partners we'll be working I think they're coming to it now, Captain. Excellent. Thank you, Sophia. As I'm sure you can imagine, one of our key decisions has been the choice of partner airline. How people get to Sunshine City is very much a part of the whole experience. Yes, this is it. And so, after a great deal of consultation and much careful thought, we have decided that Freeport Sunshine City's partner airline will be Hartlaub Air. What? What did he say? He said the partner airline was Hartlaub Air. But we're the partner airline. Well, he said it was Hartlaub Air. What on earth's going on? Excuse me? Excuse me? I think there's been a mistake. Can you sit down, please, sir? Yeah, but he just said that the partner airline was Hartlaub Air. Can you please sit down? There will be time for questions at the end. I think you're fine. It should be Obla Air, the partner airline. Security! Could you escort this gentleman from the building, please? Security! Come this way, please, sir. But it should be Obla Air. It should be Obla Air. Bài học đến đây là kết thúc. Các bạn vừa nghe chương trình Học tiếng Anh của Đài Tiếng nói Việt Nam. Chương trình được thực hiện với sự phối hợp của Hội đồng Anh. Xin chào và hẹn gặp lại trong buổi học tiếp theo.